Có bao giờ bạn cảm thấy thị trường giống như một con sóng không ngừng nghỉ và bạn chỉ là một người lướt giữa đại dương đầy biến động? Bạn tìm mọi cách để kiểm soát, nhưng càng cố nắm giữ, mọi thứ lại càng trôi xa. Thị trường không cần bạn, nhưng bạn lại cần nó để cảm thấy mình đang sống còn. Câu hỏi không phải là làm sao để thắng thị trường, mà là làm sao để thôi chống lại dòng chảy và bắt đầu hòa mình vào nó. Chào mừng bạn đến với Ngẫm Trading, nơi không chỉ chia sẻ chiến lược giao dịch mà còn mở ra những chiều sâu tâm thức. Nơi bạn không chỉ học cách đọc thị trường mà còn học cách đọc chính mình, từng nhịp thở, từng cảm xúc, từng khoảnh khắc hiện diện. Bởi trading, suy cho cùng, không phải là cuộc chiến để chinh phục thế giới bên ngoài, mà là hành trình lặng lẽ để hiểu rõ chính mình. Trong thế giới của nến, sóng và những cú phá vỡ giả, có một điều mà hầu hết trader đều bỏ qua, không phải ai thắng cũng là người giỏi nhất, mà là người biết tận dụng động lực. Nhưng động lực ở đây không đến từ bên ngoài, không đến từ những đoạn video truyền cảm hứng, những lệnh thắng liên tục hay những chỉ báo sáng đèn, mà đến từ một sự hòa điệu rất hiếm hoi giữa bạn và thị trường. Giống như một người nhạc công không đánh nhau với nhạc cụ, mà chỉ cần lặng lẽ đặt tay, âm thanh sẽ tuôn trào. Vậy làm sao để ta bắt đầu nghe được âm thanh ấy giữa sự ồn ào của biểu đồ? Làm sao để biết đâu là lúc push, đâu là lúc pause, và làm sao để dừng lại đúng lúc trước khi bị cuốn trôi? Câu trả lời nằm ở dòng chảy. Dòng chảy trong ngữ cảnh giao dịch không chỉ là xu hướng thị trường, mà còn là nhịp điệu của chính bạn. Một trạng thái nơi tâm trí và hành động không còn đối kháng. Một trạng thái nơi bạn không còn ra quyết định, mà mọi quyết định như tự đến, như thể bạn biết phải làm gì, ngay cả khi không có logic nào giải thích được điều đó. Nếu bạn đã từng có những lệnh mà mình vào như một phản xạ và thắng lớn, rồi sau đó cố gắng lặp lại bằng phân tích, nhưng toàn thua, thì bạn đã từng chạm tới dòng chảy, nhưng dòng chảy không dễ duy trì. Nó như là nước, bạn càng siết chặt, nó càng trượt khỏi tay. Vậy nên, phần lớn trader thất bại không phải vì họ thiếu kỹ năng, mà vì họ không đủ tỉnh thức để nhận ra họ đã lệch khỏi dòng chảy. Dòng chảy không nằm ở chỉ báo, không nằm ở RSI 70 hay MACD giao cắt, mà nằm ở trạng thái của bạn trước khi vào lệnh. Nếu bạn vào lệnh vì sợ bị bỏ lỡ, đó là FOMO. Nếu bạn gồng lệnh vì hy vọng, đó là kỳ vọng. Nếu bạn bấm lệnh để chứng minh mình đúng, đó là cái tôi. Tất cả những thứ ấy đều kéo bạn ra khỏi dòng chảy. Chỉ khi bạn giao dịch không vì sợ hãi, không vì lòng tham, không vì phải đúng hay không được sai, mà chỉ vì tôi cảm thấy đây là điều đúng lúc này, thì bạn mới thật sự ở trong flow. Thiền định không phải là ngồi nhắm mắt và cố gắng xua đi suy nghĩ, mà là chấp nhận và quan sát từng chuyển động của tâm trí, mà không bám víu. Và trading cũng vậy. Giao dịch không phải là kiểm soát thị trường, mà là quan sát chính mình phản ứng với thị trường một cách tĩnh tại. Bạn có để ý không? Mỗi lần bạn thấy thị trường đang chạy mạnh, bạn lại muốn đu theo, dù trong lòng biết rõ vào lúc này không còn lợi thế. Bạn có nhận ra nhiều lệnh thua đến từ việc bạn mất kết nối với dòng chảy? Khi bạn giao dịch trong lo âu, trong vội vã, trong hy vọng mù quáng, bạn đang lạc dòng. Nhưng khi bạn chậm lại, quan sát và chỉ vào lệnh khi mọi thứ hòa hợp, bạn đang ở trong dòng. Tôi từng giao dịch như một kẻ đang đánh nhau với sóng biển, gồng lên để chiến thắng, để phục thù, để khẳng định mình. Nhưng càng chiến, càng chìm. Cho đến một ngày, tôi dừng lại. Tôi tắt màn hình, rời biểu đồ và tự hỏi, trading có đang lấy đi sự tự do bên trong tôi? Câu hỏi đó mở ra một thế giới mới, nơi tôi không còn là kẻ truy đuổi lệnh, mà là người học cách sống tỉnh thức giữa thị trường. Từ đó, tôi học cách lắng nghe. Không chỉ lắng nghe thị trường, mà còn lắng nghe cơ thể, lắng nghe cảm xúc, lắng nghe khoảng lặng trước mỗi quyết định. Và chính khoảng lặng ấy là nơi tôi tìm thấy sức mạnh. Không phải từ phân tích kỹ thuật, không phải từ tỷ lệ risk-reward, mà từ một thứ vô hình hơn, khả năng cảm nhận dòng chảy. Chúng ta không kiểm soát được thị trường, nhưng ta có thể kiểm soát chính mình. Và khi bạn kiểm soát được chính mình, bạn không cần phải kiểm soát thị trường nữa. Bạn đơn giản chỉ cần nhảy vào đúng lúc và để dòng chảy đưa bạn đi. Đồng bộ với dòng chảy, khi thị trường và tâm trí cùng một nhịp, dòng chảy không phải là điều bạn có thể tạo ra, mà là điều bạn chạm vào, giống như một người lướt sóng, không tạo ra con sóng, nhưng họ biết khi nào con sóng đến và khi nào cần buông bỏ. Trading cũng vậy.
Bạn không thể ép thị trường tạo ra cơ hội, nhưng bạn có thể tinh tế cảm nhận. Khi nào thị trường mời gọi bạn bước vào và khi nào nó đang thì thầm, đừng vội. Khả năng đồng bộ với thị trường không đến từ việc đọc hết mọi cuốn sách, mà đến từ việc quan sát chính mình. Bạn có từng để ý, mỗi lần thị trường sideways bạn lại sốt ruột. Bạn tìm lý do để vào lệnh chỉ vì không chịu nổi cảm giác đứng ngoài. Bạn nghĩ nếu không vào, mình sẽ bỏ lỡ. Nhưng sâu bên trong, bạn biết lệnh đó không hề có edge. Và rồi, thị trường xoay ngược. Bạn không chỉ mất tiền mà còn mất kết nối với chính mình. Sự đồng bộ bắt đầu từ tĩnh lặng. Khi bạn có thể ngồi trước biểu đồ, không bấm lệnh, không bị thôi thúc bởi nỗi sợ bị bỏ lại, không bị hấp dẫn bởi những cú nến giật, mà chỉ đơn giản là chứng kiến. Giống như khi bạn thiền, bạn không cố gắng đẩy lùi suy nghĩ, mà bạn quan sát nó. Để rồi nhận ra, suy nghĩ đến, rồi đi, giá cũng vậy. Tâm trạng bạn cũng vậy. Một trader thực thụ không chỉ học cách vào lệnh, mà còn học cách không vào lệnh. Có những ngày bạn không cần làm gì cả, chỉ cần giữ mình trong trạng thái tỉnh thức, và đó lại là điều mang về lợi nhuận lớn nhất. Cơ hội lớn thường đến trong những khoảnh khắc im lặng, khi đa số đang lạc lối, khi thị trường đang tích lũy, khi mọi thứ trở nên quá buồn tẻ. Chính trong sự tẻ nhạt ấy, một động lực khổng lồ đang được tích tụ, và chỉ những ai đủ kiên nhẫn, đủ lặng yên, đủ tỉnh táo mới có thể thấy được điều mà đám đông bỏ qua. Khi hành động đến từ sự tĩnh tại. Bạn đã bao giờ trải nghiệm trạng thái khi bạn vào lệnh, không vì phân tích, không vì cảm xúc, mà như thể mọi thứ bên trong bạn đều nói đây là lúc? Đó không phải là trực giác mù mờ, mà là một loại trí huệ đã được chui rèn qua im lặng, một sự thông hiểu không cần lý giải, giống như một võ sĩ ra đòn không cần suy nghĩ, giống như một nghệ sĩ để âm nhạc chảy qua tay mình. Trạng thái ấy không thể đến nếu bạn còn đang lo âu, còn đang dính mắc vào kết quả, còn đang muốn gỡ gạc hay chứng tỏ. Để hành động đến từ sự tĩnh tại, bạn cần buông bỏ những lớp định danh trong đầu. Tôi từng nghĩ mình là một trader giỏi, cho đến khi tôi mất liên tiếp 10 lệnh và cái tôi ấy sụp đổ. Tôi từng nghĩ mình hiểu thị trường, cho đến khi nó biến thành một thứ không thể lý giải, và tôi buộc phải chấp nhận không ai thật sự hiểu thị trường cả. Từ đó, tôi bắt đầu quan sát mà không phán xét, vào lệnh mà không cố thắng, cắt lệnh mà không mang theo sự giận dữ. Tôi để thị trường dẫn tôi đi, nhưng không để nó điều khiển tâm tôi. Có những lệnh bạn cảm được và nó đúng. Nhưng nếu bạn cố lặp lại nó bằng suy luận, bạn lại đánh mất kết nối ấy. Trí tuệ giao dịch không đến từ logic thuần túy, mà đến từ sự tinh tế trong cảm nhận. Một loại cảm nhận chỉ xuất hiện khi bạn ngồi với biểu đồ như một thiên giả. Không chống lại, không gồng ép, không chạy theo, chỉ hiện diện. Và từ sự hiện diện đó, một hành động tự nhiên được sinh ra, không vội vàng, không trì hoãn, chỉ đúng lúc và đủ sâu. Buông kiểm soát, bắt đầu tin vào nhịp điệu. Bạn có để ý, mọi thất bại lớn nhất của bạn trong trading đều đến từ việc bạn cố gắng kiểm soát. Bạn cố kiểm soát kết quả. Bạn cố bắt thị trường đi theo phân tích của mình. Bạn gồng lệnh, chỉnh sell, rời tê phô, chỉ để giữ cảm giác mình đang kiểm soát cuộc chơi. Nhưng thật ra bạn đang bị kiểm soát. Khi bạn sợ mất tiền, tiền kiểm soát bạn. Khi bạn sợ sai, cái tôi kiểm soát bạn. Khi bạn sợ bỏ lỡ, thị trường điều khiển bạn. Giải thoát không đến từ việc bạn giỏi hơn, mà từ việc bạn buông hơn. Buông không phải là bỏ cuộc, mà là thừa nhận mình không điều khiển được thị trường, nhưng mình có thể điều khiển chính mình. Khi bạn buông kiểm soát, bạn bắt đầu thấy thị trường có nhịp riêng, có lúc nhanh, lúc chậm, lúc bùng nổ, lúc tích lũy, và bạn không còn cố ép. Thị trường vào kế hoạch mà bắt đầu nhảy múa theo nhịp điệu ấy. Khi thị trường cần nghỉ, bạn nghỉ. Khi thị trường cần tăng tốc, bạn gia nhập. Không sớm, không muộn, chỉ đúng lúc. Trading lúc đó trở thành một cuộc thiền chuyển động. Bạn và thị trường không còn là hai thực thể tách biệt, mà là một dòng chảy duy nhất. Bạn chỉ đơn giản là một phần của dòng, và bạn nhận ra thành công không nằm ở lệnh thắng, mà nằm ở cảm giác mình đã sống đúng với dòng chảy trong hôm nay, trở về với chính mình, nơi động lực không còn cần tìm. Cuối cùng, bạn sẽ nhận ra dòng chảy mà bạn tìm kiếm bấy lâu thật ra không nằm ngoài kia. Nó nằm ở ngay bên trong bạn, nơi tâm trí không còn kháng cự, nơi cảm xúc không còn trồi sụt, nơi mọi hành động đều sinh ra từ sự tĩnh lặng. Trading không còn là trò chơi, mà trở thành con đường trở về với chính mình.
Bạn không còn giao dịch để làm giàu mà giao dịch để trưởng thành, để nhìn thấy những vùng tối trong mình, để đối diện với nỗi sợ, để học cách buông bỏ và để học cách yêu lấy chính mình dù thua hay thắng. Và bạn sẽ hiểu động lực thực sự không phải là muốn thắng, mà là được sống trọn vẹn với từng quyết định, được hiện diện trong từng hành động, được là chính mình dù thị trường đi đâu. Khi bạn sống như vậy, không gì có thể làm bạn lung lay vì bạn đã không còn phụ thuộc vào kết quả. Bạn chỉ cần một điều. Mỗi ngày, tôi sống đúng với dòng chảy của mình. Cảm ơn bạn đã cùng Ngẫm Trading bước qua hành trình này. Nếu những điều này chạm đến trái tim bạn, hãy chia sẻ để thêm một người trader được thức tỉnh giữa bão giá. Và đừng quên, dòng chảy không đến từ thị trường mà đến từ chính sự hiện diện bên trong bạn. Chúc bạn luôn ở trong dòng chảy và không bao giờ ngược dòng chính mình. Hẹn gặp lại bạn trong những chia sẻ kế tiếp.